Kính chào quý vị. Chào mừng quý vị đến với trang của Du học Hoàng Kim Phát. Ở đây chúng tôi chia sẻ các kinh nghiệm tích lũy được về du học, du lịch và định cư nước ngoài. Quý vị có thể ghé thăm trang web của Du học Hoàng Kim Phát ở địa chỉ hkpsedu.com để xem các bài viết cụ thể hoặc liên hệ với chúng tôi qua số điện thoại +84 0906 270608 để được cố vấn về hồ sơ thị thực của mình. Trong chủ đề này, tôi sẽ chia sẻ với quý vị danh sách các hàng hóa được phép và không được phép nhập cảnh vào Úc. Quý vị có thể tham khảo trong quá trình chuẩn bị hành lý trước khi bay. Nếu quý vị đến Úc du học và du lịch, quý vị có thể cần cân nhắc mang theo những hàng hóa không bị cấm vào Úc. Chính phủ Úc khá nghiêm ngặt trong việc nghiêm cấm một số loại thực phẩm, nguyên liệu, nguồn gốc từ động vật hoặc các sản phẩm từ thịt nhập cảnh vào đất nước này. Họ lo ngại về việc du nhập dịch bệnh hoặc sâu bệnh vào Úc, đồng thời mang đến những nguy cơ cao cho nền nông nghiệp của họ. Bắt đầu từ tháng 4 của năm 2019, thì những quy định mới có hiệu lực trong việc trao toàn quyền cho viên chức hải quan tại các sân bay Úc được thu hồi hoặc rút ngắn thị thực của du khách hoặc du học sinh nếu như những người này không khai báo trung thực các mặt hàng bị cấm trong hành lý mang theo lúc nhập cảnh vào quốc gia này. Đối với những hàng hóa bị cấm mà quý vị mang vào Úc, đồng thời không khai báo, mức phạt có thể lên đến $420 Úc cho đến 12.600 đô la Úc hoặc bị tù giam 12 tháng. Do vậy, quý vị cần kiểm tra kỹ lưỡng hành lý mang theo của mình, ngay cả những món quà cáp do người thân trao tặng, để đảm bảo là quý vị không mang theo những mặt hàng cấm này để tránh rắc rối tại sân bay Úc. Phần 1. Hàng hóa được phép mang vào Úc. 1. Các loại thực phẩm được phép mang vào Úc như sau. Toàn bộ các loại thực phẩm mang vào Úc đều phải khai báo trong thẻ hành khách Incoming Passenger Card. Nếu quý vị đến sân bay Úc, các nhân viên an ninh sân bay sẽ kiểm tra một số thực phẩm quý vị mang theo. Thực phẩm được phép mang vào Úc mà không cần khai báo, có bao đựng và các tem xuất xứ, bao gồm cà phê, bánh quy, bánh mì, bánh ngọt, sô-cô-la, siro cây phong và các loại dầu ăn. Thực phẩm được mang vào nhưng phải khai báo, toàn bộ đều phải được đóng gói có nhãn hiệu của nhà sản xuất. Đồ khô, nước giải khát, thực phẩm chế biến, các loại thực phẩm chức năng. Đồ khô thì có trà, thảo dược khô, gia vị, gạo, táo tàu, các loại hạt, các loại mì khô, tôm khô, thức ăn cho vật nuôi. Giải khát, các sản phẩm từ sữa, sữa mẹ, mật ong, nước ngọt, nước trái cây, các loại mứt đóng hộp. Thực phẩm chế biến thì có dưa chua, các loại cá, thịt hộp, các loại tôm đã chế biến, các loại sốt, hải sản. Riêng hàu thì phải lấy vỏ ra và chỉ còn thịt hàu. Các loại thực phẩm chức năng như vitamin đóng gói của nhà sản xuất. 2. Hàng hóa mua trong cửa hàng miễn thuế được phép mang vào Úc với trị giá không quá 900 đô la Úc cho một người. Trong trường hợp quý vị đi gia đình 4 người với 2 người lớn và 2 trẻ em thì sẽ được mang hàng miễn thuế không quá 2.700 đô la Úc cho 4 người. Quý vị lưu giữ lại hóa đơn mua hàng để xuất trình khi được yêu cầu. 3. Thuốc tây chữa bệnh được phép mang vào với mục đích sử dụng cá nhân. Tuy nhiên, quý vị vẫn phải mang theo toa bác sĩ hoặc bản copy đơn thuốc bằng tiếng Anh với mục đích xác nhận là thuốc được kê để điều trị cho quý vị. Lưu ý là lượng thuốc thì không được nhiều quá 3 tháng sử dụng. Quý vị nên để thuốc trong bao bì gốc để dễ khai báo với cơ quan biên phòng Úc ABF. 4. Hạt giống khô có bao bì nhà sản xuất được phép và quý vị phải khai báo vào tờ khai nhà sản xuất. 5. Thuốc lá và rượu được phép với lượng quy định là rượu không quá 2.25 lít, thuốc lá không quá 25 điếu, thuốc lá sợi không quá 25 gram. 6. Đồ trang trí cho các sự kiện lễ hội được phép mang vào Úc. 7. Tiền mặt
Nếu quý vị mang hơn 10.000 đô la Úc vào Úc thì phải khai báo. Trường hợp quý vị có mang theo các ngân phiếu, hối phiếu, séc du lịch, séc cá nhân vẫn được xem là tiền. Quý vị vẫn phải khai báo với các dạng tiền này. Phần 2. Các loại hàng hóa bị nghiêm cấm. 1. Các loại động vật sống bị nghiêm cấm. Tất cả các loại động vật sống đều không được mang vào Úc. Trường hợp quý vị muốn mang thú nuôi vào Úc thì phải gửi bằng đường biển hoặc đường bộ. 2. Các loại cây trồng, hoa hay các loại hạt giống tươi hoặc còn sống không được phép mang vào Úc dưới bất kỳ hình thức nào. 3. Các loại vũ khí không được phép mang vào Úc. 4. Thực phẩm không được nhập cảnh vào Úc. Các thức ăn dùng trên máy bay, thịt khô, thịt tươi hay các loại thịt nhà tự chế biến. Các loại thức ăn nhà tự nấu như bánh nướng, các loại thịt cá nấu tại nhà, vân vân. 5. Đồ thời trang nhái hàng nhãn hiệu, ví dụ như túi xách, áo quần, giày dép, mỹ phẩm không được phép mang vào. Phần 3. Những hàng hóa được phép để trong hành lý xách tay nên được để trong túi nhựa trong để dễ kiểm tra. 1. Các dạng bột như sữa bột, đường bột, cà phê, phấn trẻ em được phép mang trong hành lý xách tay và không quá 350g cho một người, phải được đóng hộp của các nhà sản xuất. 2. Các chất lỏng dạng gel, kem đánh răng, bình xịt khoáng, nước hoa, dầu gội, vân vân được phép với dung tích bình phải dưới 100ml trở xuống. Nếu quý vị dùng bình lớn hơn 100ml và đựng chất lỏng rất ít thì vẫn không được phép. Tóm lại, có 4 hạng mục hàng hóa mà chúng tôi hay được khách hàng hỏi nhất về việc được và không được mang. Tôi xin nêu ra sau đây để quý vị nhớ nhanh hơn. Trái cây tươi như táo, lê, cam, quýt, vân vân hoàn toàn không được mang vào Úc. Thực phẩm nhà tự chế biến hoàn toàn không được mang vào Úc. Hàng mua tại các cửa hàng miễn thuế như rượu, thuốc lá và các sản phẩm thông dụng khác được phép mang vào Úc nhưng phải khai báo. Thuốc tây dùng uống trị bệnh cho quý vị được phép mang vào Úc nhưng phải để trong chai lọ nhà sản xuất và phải mang theo toa bác sĩ để đối chiếu khi cần. Tôi hy vọng chủ đề hôm nay sẽ phần nào hỗ trợ cho việc chuẩn bị đến Úc của quý vị được thuận lợi. Nếu quý vị cần được cố vấn thêm về hồ sơ thị thực Úc thì có thể liên hệ với du học Hoàng Kim Phát để được cố vấn chi tiết hơn về hồ sơ thị thực Úc của mình. Nếu thấy nội dung này là hữu ích, kính mong quý vị chia sẻ thêm cho bạn bè và người thân của mình để lan tỏa thêm thông tin. Du học Hoàng Kim Phát xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe chủ đề này và hẹn gặp lại trong những chủ đề tiếp theo.